Nếu nhìn vào bản đồ của khu vực Đông Nam Á, bạn sẽ thấy một quần đảo khổng lồ vắt ngang qua xích đạo, kéo dài hàng ngàn cây số từ Tây sang Đông, từ Đông sang Tây, với 17.000 hòn đảo lớn nhỏ khác nhau. Đó chính là Indonesia, đất nước được mệnh danh là quốc gia vạn đảo hoặc xứ sở vạn đảo. Người ta thường gọi Indonesia là người khổng lồ trong khu vực không phải là ngẫu nhiên, bởi vì họ khổng lồ cả về diện tích và khổng lồ cả về dân số. Diện tích của họ là khoảng 1,9 triệu km vuông, tức là rộng gấp khoảng 6 lần Việt Nam. Dân số thì hơn 270 triệu người, sắp đạt mốc 280 triệu người rồi, đông nhất ở trong khu vực Đông Nam Á và thường có mặt trong hàng ngũ top 4, top 5 thế giới. Indonesia giống như một gã khổng lồ đang ngồi giữa trung tâm của biển cả. Nhưng đông dân và rộng lớn liệu có đồng nghĩa với giàu có hay không? Đây mới là điều khiến nhiều người tranh luận. Indonesia liệu có thực sự giàu hay chỉ là một quốc gia đông dân và nhiều gánh nặng? Và nếu đem so sánh với Việt Nam, quốc gia 100 triệu dân đang tăng tốc trong những năm gần đây, thì hai nước này ai mới thực sự nổi bật hơn? Giàu nghèo thì hãy nói về kinh tế. Có một thực tế rất khó phủ nhận. Trong cả khu vực Đông Nam Á, chúng ta phải thừa nhận rằng chỉ có duy nhất Indonesia được ngồi vào chiếc ghế danh giá của G20. G20 là tên viết tắt của nhóm 20 nền kinh tế lớn nhất trên thế giới. Và Indonesia bước vào sân chơi này với vị thế là nền kinh tế số 1 trong khu vực Đông Nam Á. GDP danh nghĩa của họ đạt khoảng hơn 1,4 nghìn tỷ đô la Mỹ. Con số này vượt xa Thái Lan, Malaysia, Philippines và Việt Nam. Nó gấp khoảng 3 lần Việt Nam. Nhóm G20 này rất khủng khiếp. Nhóm này hiện đang chiếm hơn 90% trong tổng quy mô của toàn bộ nền kinh tế thế giới. Với những thành viên sừng sỏ bao gồm có Mỹ, Nhật, Đức, Anh, Pháp, Ý, Canada. Nhóm này được gọi là nhóm G7. Ngoài ra còn có Hàn Quốc, Úc, hai nước phát triển nhưng không phải thành viên của G7. Tiếp đó phải kể đến Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc, Nam Phi, Mexico, Indonesia, Argentina, Ả Rập Xê Út, Thổ Nhĩ Kỳ, những nước công nghiệp mới và đang phát triển, cùng với Liên minh châu Âu là thành viên đặc biệt. Vậy là trên quy mô của nền kinh tế, Indonesia đúng là đang sánh vai với rất nhiều siêu cường. Vậy thì họ kiếm tiền từ đâu? Tức là những cái ngành nào mang lại nguồn thu lớn cho nền kinh tế của Indonesia? Đây là một quốc gia vạn đảo và cũng vạn tài nguyên. Tài nguyên thiên nhiên của họ rất phong phú, dân số đông, nên cách kiếm tiền thì cũng rất đa dạng. Từ lâu họ đã sống nhờ tài nguyên. Đây là một trong những nước xuất khẩu than đá lớn nhất trên thế giới. Điển hình như là năm 2023, Indonesia đã bán than ra nước ngoài và thu về gần 50 tỷ đô, chủ yếu là cho Trung Quốc, Ấn Độ và một số nước khác trong khu vực châu Á. Tức là riêng số tiền bán than thôi thì đã hơn GDP của cả đất nước Campuchia rồi. Ngoài than đá thì dầu mỏ và khí đốt cũng là một nguồn thu lớn của Indonesia. Tập đoàn quốc doanh Pertamina kiểm soát toàn bộ ngành dầu khí và đem về thêm hàng chục tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Đặc biệt là Indonesia thì có rất nhiều niken, chiếm hơn 40% trữ lượng niken toàn cầu. Niken ở đây là một loại kim loại thiết yếu để sản xuất pin xe điện, nên trong thời đại chuyển đổi xanh như thế này, Indonesia trở thành một phần không thể thiếu trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Nhờ đó nhiều tập đoàn Trung Quốc, Hàn Quốc, thậm chí là cả Tesla của Mỹ cũng phải đến Indonesia để mà hợp tác. Indonesia có rừng vàng biển bạc theo đúng nghĩa. Họ là một nước nông nghiệp lớn. Họ đứng top đầu thế giới về dầu cọ. Dầu cọ là mặt hàng dù bị chỉ trích vì phá rừng nhưng lại mang về hơn 20 tỷ xuất khẩu mỗi năm cho Indonesia. Tức là riêng dầu cọ đã mang về số tiền hơn cả GDP của Lào. Thế giới gần như không thể thiếu dầu cọ của Indonesia. Bánh kẹo dùng đến dầu cọ, mỹ phẩm dùng đến dầu cọ và nhiên liệu sinh học cũng dùng đến dầu cọ. Dầu cọ đặc biệt được sử dụng rộng rãi trong những sản phẩm chăm sóc cá nhân và làm sạch. Nó cung cấp một cái chất tạo bọt trong hầu hết các loại xà phòng, dầu gội hoặc là chất tẩy rửa. Ước tính là khoảng 70% những sản phẩm chăm sóc cá nhân như là xà phòng, dầu gội, đồ trang điểm, kem dưỡng da đều chứa các thành phần có nguồn gốc từ dầu cọ. Ngoài dầu cọ, Indonesia còn xuất khẩu cà phê, cao su, cacao, tức là những sản phẩm này cũng đang cạnh tranh trực tiếp với Việt Nam. Ngoài ra họ còn có những sản phẩm thủy hải sản khác với nguồn biển khổng lồ. Và đây chính là nguồn sống của hàng chục triệu người nông dân và ngư dân tại Indonesia. Ngày xưa thì họ phụ thuộc rất nhiều vào tài nguyên thô, nhưng gần đây thì bắt đầu thúc đẩy công nghiệp chế biến. Ví dụ thay vì xuất quặng niken thô thì họ cấm xuất khẩu và bắt buộc xây dựng nhà máy luyện kim tại chỗ. Và khi nhắc đến Indonesia thì không thể bỏ qua du lịch. Mỗi năm thì Indonesia đón khoảng 16-17 triệu lượt khách du lịch quốc tế. Bali một mình đã chiếm hơn 1/3 số khách này, trở thành một thương hiệu du lịch toàn cầu của Indonesia. Ngoài du lịch, Indonesia cũng kiếm tiền từ dịch vụ tài chính với những ngân hàng lớn và đặc biệt là công nghệ số.
Họ có những kỳ lân công nghệ như là Gojek, một cái app trước đây cũng rất là phổ biến tại Việt Nam, hay là Tokopedia, ngày nay là GoTo. Nhìn chung thì Indonesia đang phát triển. Dù chưa so sánh được với Singapore, nhưng họ là thị trường số lớn nhất Đông Nam Á bởi vì dân đông mà giới trẻ thì lại thích mua sắm online. Ít người biết một kênh kiếm tiền khác có ngoại tệ của Indonesia, đó là hàng triệu lao động ở nước ngoài. Họ làm xuất khẩu lao động ở Malaysia, ở Ả Rập Xê Út, ở Hồng Kông, ở Đài Loan. Kiều hối gửi về hàng năm cũng trên chục tỷ đô. Tuy chưa bằng một quốc gia hàng đầu trong khu vực Đông Nam Á là Philippines khoảng 30 tỷ đô, nhưng đây vẫn là một nguồn thu quan trọng cho nhiều hộ gia đình của Indonesia. Cuối cùng, cũng đừng quên rằng Indonesia đất rộng và dân đông nên họ có một thị trường nội địa khổng lồ. Tức là người Indonesia sẽ tiêu thụ chính sản phẩm do Indonesia sản xuất. Chỉ riêng sức mua trong nước đã tạo động lực tăng trưởng. Với tầng lớp trung lưu hơn 50 triệu người, Indonesia trở thành thiên đường cho hãng xe, điện thoại, thời trang. Toyota, Honda bán hàng triệu xe ở Indonesia mỗi năm. McDonald's, KFC, Uniqlo cũng coi đây là một thị trường chủ lực. Nhưng nếu chỉ nhìn vào tổng GDP, Indonesia, một nước trong nhóm G20, nhiều người sẽ vỗ tay tán thưởng. Ồ, vậy ra Indonesia là một nước giàu. Nhưng cuộc đời thì không đơn giản như vậy. Kinh tế quốc gia cũng thế. GDP to chưa chắc người dân đã sung túc và sống sung sướng. Và đó là điểm yếu lớn nhất của Indonesia. Thu nhập bình quân đầu người chưa thực sự cao bởi vì dân số của họ quá đông. Để mà dễ hình dung, tưởng tượng bạn có một cái bánh rất to nhưng lại phải chia cho quá nhiều người. Kết quả là mỗi người chỉ được một miếng vừa đủ, không ai thực sự no bụng. Đó chính là Indonesia ngày nay. Với dân số khoảng gần 280 triệu người, GDP hơn 1,4 nghìn tỷ đô, chia ra chỉ còn trung bình khoảng 5.000 đô một người, trên 5.000 đô một người một năm một chút. Trong khi đó Việt Nam, dù GDP tổng chỉ bằng khoảng 1/3 Indonesia, nhưng dân số thì cũng ít hơn. Chia bình quân ra thì người Việt cũng chỉ kém người Indo vài trăm đô mà thôi. Ví von vui thì Indonesia giống như ông bố của một gia đình đông con, đi làm rất là nhiều tiền nhưng về đến nhà phải nuôi cả một gia đình với nhiều thành viên. Việt Nam thì ít con hơn, tổng thu nhập thì kém nhưng mà chia ra từng người thì mức sống cũng chẳng thua là bao nhiêu. Chính vì thế, dù Indonesia được ngồi vào nhóm G20, nhưng nhiều người dân vẫn còn rất vất vả trong cuộc sống hàng ngày. Và có thể nói, trong một bức tranh rộng lớn thì phần đa người Indonesia còn vất vả hơn cả người Việt Nam. Tại sao lại thế ư? Bởi vì ở Indonesia, cái chuyện phân hóa giàu nghèo là một bức tranh rất tương phản, nhìn có khi giống như hai thế giới chung trong một đất nước. Thu nhập bình quân đầu người như đã nói vào khoảng hơn 5.000 đô, nhưng con số này chỉ là trung bình cộng, và trung bình cộng thì không bao giờ nó phản ánh chính xác những gì đang diễn ra ở cuộc sống. Bởi thực tế ở thủ đô Jakarta và đảo Java, đây là nơi tập trung hơn một nửa dân số và phần lớn những trung tâm công nghiệp hay thương mại. Bạn sẽ dễ dàng nhìn thấy những cảnh sầm uất, đó là những tòa nhà chọc trời, đó là những chiếc xe sang chạy đầy đường, đó là giới thượng lưu sống xa hoa, chẳng khác gì ở Singapore. Nhưng mà nếu đi ra khỏi Java sang những nơi như là Papua, như là Maluku hay là những hòn đảo hẻo lánh, thì người dân vẫn sống trong cảnh thiếu thốn, cơ sở vật chất hạ tầng thì yếu kém, y tế giáo dục cũng chưa phát triển. Thậm chí có nơi cuộc sống vẫn xoay quanh nông nghiệp tự cung tự cấp như cái thuở ngày xưa. Nói nôm na thì tài sản và thu nhập tập trung vào một nhóm nhỏ tầng lớp giàu có, trong khi hàng triệu người thì vẫn phải sống chật vật với mức thu nhập thấp. Hiện tại người ta tính được là Indonesia có khoảng 26 triệu người sống dưới chuẩn nghèo quốc gia. Họ là ai? Họ là những người nông dân, họ là những người ngư dân, họ là những dân tộc thiểu số sống ở vùng sâu, vùng xa, vùng hải đảo rất xa xôi, nơi mà một trận bão hay một dịch bệnh cũng đủ khiến cuộc sống của họ đảo lộn hoàn toàn. Trong khi đó, ở đầu bên kia của cán cân, Indonesia lại có một tầng lớp siêu giàu hùng hậu. Nước này có hơn 150.000 triệu phú và trên 25 tỷ phú. Những đại gia này chi phối các ngành then chốt như là thuốc lá, ngân hàng, viễn thông, bất động sản. Chính vì vậy, khi bước chân vào những trung tâm thương mại sang trọng ở Jakarta, người ta có cảm giác như đang ở một Singapore thu nhỏ. Nhưng chỉ cần rời khỏi vùng đô thị phát triển, cảnh tượng lại gợi đến một vùng nông thôn nghèo khó của Myanmar, của Campuchia hay là của Việt Nam mấy chục năm về trước. Sự chênh lệch nghèo ấy khiến Indonesia trở thành một trong những quốc gia có bất bình đẳng lớn nhất trong khu vực Đông Nam Á. Điều thú vị là với gần 280 triệu dân, đất nước vạn đảo này giống như một bức tranh kép. Mảng màu sáng rực rỡ của giàu có hiện đại xen lẫn những mảng tối nghèo nàn. Người ta vẫn thường ví Indonesia có hai thế giới song song cũng chẳng sai. Một bên hoa lệ, một bên là những vùng đảo xa xôi. Chính sự tương phản ấy cũng vừa là thách thức, vừa là câu chuyện hấp dẫn về xã hội Indonesia đương đại.
Và để dễ hình dung hơn thì chúng ta hãy đến với một gia tộc giàu bậc nhất Indonesia. Đầu năm 2025 thì hãng Bloomberg đã công bố bảng xếp hạng 25 gia tộc giàu nhất thế giới vào năm 2024. Trong đó gia tộc Hartono, dịch ra gốc của họ là họ Hoàng ở Trung Quốc. Gia tộc này đã gây chú ý khi trở thành gia tộc người Hoa giàu nhất với khối tài sản ước tính khoảng 47 tỷ đô la Mỹ, tương đương GDP của Campuchia hoặc là Bahrain. Những người đứng đầu gia tộc là Hoàng Tuệ Tường và Hoàng Tuệ Trung, đứng đầu danh sách người giàu nhất Indonesia suốt 17 năm qua. Những công ty của họ bao gồm ngân hàng tư nhân lớn nhất, trung tâm mua sắm lớn nhất, mạng xã hội lớn nhất Indonesia. Mặc dù đứng đầu danh sách những người giàu nhất Indonesia, nhưng hai anh em họ Hoàng vẫn kín tiếng và bí ẩn. Họ hiếm khi giao lưu với giới quân sự, giới chính trị gia hoặc là trả lời phỏng vấn. Và sự xuất hiện của họ cũng là điều hiếm hoi. Có lẽ bắt nguồn từ lịch sử phức tạp của người Hoa tại Indonesia và những gì mà người Hoa tại Indonesia đã phải chịu đựng. Nhưng có một điều đặc biệt thú vị là tại ASEAN vào năm 2018, tức là Đại hội Thể thao của châu Á năm 2018, tổ chức tại Jakarta, thì Hoàng Tuệ Tường lúc bấy giờ ngoài 70 tuổi đã đại diện cho Indonesia và giành huy chương đồng ở môn chơi bài. Chỉ khi được phỏng vấn sau trận đấu thì người ta mới biết ông là thành viên của gia tộc họ Hoàng giàu có nhất Indonesia. Cuối cùng chúng ta quay trở về để mà kết luận Việt Nam và Indonesia thì như thế nào. Nếu mà so sánh trực diện về quy mô nền kinh tế, ta sẽ thấy một bức tranh thú vị. Indonesia lớn hơn hẳn về diện tích, về dân số, về GDP tổng và có vị thế toàn cầu nhờ tài nguyên thiên nhiên. Nhưng mà thu nhập bình quân đầu người thì chỉ nhỉnh hơn Việt Nam một chút, trong khi tỷ lệ nghèo đói thì lại cao hơn. Và chỉ một vài năm nữa thôi, Việt Nam sẽ vượt Indonesia về thu nhập bình quân đầu người. Việt Nam tuy tổng GDP còn khiêm tốn, nhưng tốc độ tăng trưởng thì nhanh, cơ cấu kinh tế dựa vào công nghiệp chế biến, tỷ lệ nghèo thấp và đang thu hút mạnh mẽ đầu tư quốc tế. Giống như một cuộc đua đường dài, Indonesia đang dẫn trước, nhưng Việt Nam đang tăng tốc và dần thu hẹp khoảng cách. Vậy Indonesia giàu hay nghèo? Câu trả lời là họ giàu về quy mô nhưng chưa giàu về chất lượng cuộc sống. Tổng GDP thì to nhưng chia bình quân đầu người thì vẫn chỉ ở mức trung bình khá. Người dân Indonesia có tầng lớp trung lưu lớn nhưng cũng còn hàng chục triệu người nghèo. So với Việt Nam, họ nhỉnh hơn một chút về thu nhập bình quân nhưng khoảng cách không lớn và đang bị rút ngắn. Trong khi đó, Việt Nam dù chưa bằng Indonesia về tổng quy mô nhưng lại có lợi thế về tốc độ tăng trưởng và thành tích giảm nghèo. Cuộc sống tại Việt Nam nhìn chung là thoải mái hơn rất nhiều. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.